giữ lại và ghi số tên và số điện thoại ở mặt sau. Chúng ta sẽ có cơ hội bốc thăm trúng thưởng nữa quý vị nha. Và ngay bây giờ chúng ta cùng chào đón sự trở lại người đẹp là Kim Quyền. Và bây giờ để lót nền cho vòng loại đặc biệt thứ hai, chúng ta nhận qua tặng phẩm là một chiếc Samsung Galaxy A30. Lộ cùng với La Kim Quyền sẽ được gửi đến tất cả cô bác anh chị mình một sáng tác về mẹ. Mời tất cả quý vị lắng nghe ca khúc được mang tên Đêm mưa nhớ mẹ. Chào bà Lộc. Đêm nay nghe tiếng mưa con ngồi đây nhớ mẹ ở quê nhà. Mẹ bây giờ còn nhớ con không? Tuổi 13 con phải xa gia đình, lầy lẫn thân một mình nơi xứ lạ người xa. Đêm nay nghe tiếng mưa lòng còn sao nước nở. Tuổi thân con khờ nó đói biết nhớ ai. Đời nổi trôi đâu biết được ngày mai, nước mắt con tuôn trào ôi nhớ mẹ làm sao. Mẹ ơi, con mong sao năm tháng xưa quay về để ngồi bên mái ấm của tình thương, để được nghe tiếng hát mẹ ru con bên mái tranh lạnh lùng thắm đường tình thương. qua bao năm tháng trôi đời bao nhiêu biến đổi, tóc mẹ đã hai màu vì dại nắng dầm mưa. Rồi từng đêm mưa rơi thêm nhớ thương, nước mắt con tuôn trào ôi nhớ mẹ làm sao. Ví dầu cầu giang đông đinh, cầu tre lắc lẻo, cầu tre lắc lẻo gặp gần qua đi. Đêm nay nghe tiếng mưa lòng còn sao nước nở. Tuổi thân con khờ đỏ đói biết nhớ ai. Đời nổi trôi đâu biết được ngày mai, nước mắt con tuôn trào ôi nhớ mẹ làm sao. Mẹ ơi, mong sao năm tháng xưa quay về để ngồi bên mái ấm của tình thương, để được nghe câu hát mẹ ru con bên mái tranh lạnh lùng thắm đường tình thương. qua bao năm tháng trôi đời bao nhiêu biến đổi, tóc mẹ đã hai màu vì dại nắng dầm mưa. Rồi từng đêm mưa rơi thêm nhớ thương, nước mắt con tuôn
ơn tất cả quý vị. Dạ cảm ơn chị. Ôm cái đi. Dạ. Giống như hai thằng đàn ông vậy đó. Cái gì vậy? Không phải, cái giúp này giống cái gì biết không? Sao chị? Giống hai vợ chồng. Trời ơi, chị luôn hả? Bà gan quá. Kính thưa quý Cảm ơn vị, tất cả quý vị rất nhiều rất là may mắn cho em mà khi mà đoàn mà có những cái khó khăn về những bước nhân sự cũng thời điểm này năm ngoái thì chị Quyền là một trong những người rất là nghĩa hiệp bay về đoàn hỗ trợ cho em. Và từ đó thì cơ duyên là chị Quyền đến với đoàn Lô Tô Sài Gòn Tân Thời cho đến bây giờ luôn. Và em cũng không quên ơn những người đã đồng hành với em trong những lúc khó khăn nhất. Cho nên quý vị có thể thấy đoàn chỉ có thêm thôi chứ không có bớt. Đó là như vậy đó. Cho nên là nhân sự đến bây giờ là